Con đang đâu vậy? Cái Phúc đang leo kìa. Mọi người đang có mặt ở đồi cát Phan Thiết. Chung quanh toàn là cát, cát, cát. Tiên ơi, Tiên à. Mọi người đang có mặt ở đồi cát. Phải cao quá nó bay mắt cho Tiên. Các bạn đang chơi đùa với cát đỏ. Phúc ơi, Phúc đi mệt rồi. Mặt trời sắp lặn rồi, mọi người ngắm kìa. Mặt trời sắp lặn rồi. Mọi người đang có mặt ở đồi cát Hồng. Đi nghe chị gái đi ha. Mi ơi, gió quá, Mi ôm ba luôn à. Rất bi giận luôn. Nói chút về ghé quán ăn luôn đi hả? Mặt trời lặn rồi nè đó. Mặt trời lặn từ từ, hoàng hôn. Đâu nhảy rồi. Tăng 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 nhảy đi. Tăng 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 tăng. Mọi người đang có mặt ở đồi cát Hồng, Phan Thiết nha. Mặt trời lặn rồi nè mọi người ơi. Hoàng hôn đã đến, mặt trời lặn từ từ. Đồi cát Hồng vào lúc 6 giờ tối. Phúc với Tiên đi lại đằng kia rồi. Rồi mình đang đi xuống từ từ. Đi ra đây là chủ yếu là ngắm mặt trời lặn đấy. Và mặt trời lặn này nè. Hai. Đó, Tiên với lại Phúc kìa chạy xuống thích quá. Bye bye. Đăng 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 đăng. Mọi người đang đi xuống đồi cát Hồng đi về. Tiên hái quá nè. Đằng kia mặt trời lặn rồi. Phúc đâu rồi? Phúc đang xuống đây. Phúc ơi, Phúc đang tập trung đi xuống. Hoàng hôn buông xuống. Chạy xuống hả? Phúc đang tập trung nè. Bye bye đi con. Bye bye. Tiên bye bye đi Tiên, bye bye.